Mình không biết đứa nhỏ này đã nằm ở đây bao lâu rồi. Chỉ biết nó nằm trong một chiếc lồng cũ, bốn chân không có đi được. Trong lòng khá là dơ vì chất thải của nó, mà có lẽ cũng ít ai dọn dẹp. Mình cũng hơi bất ngờ khi biết cái bé này là bé có chủ, nhưng mà không rõ vì lý do gì mà chủ của con không có chăm sóc con được. Nhói đầu à. Nè, ăn không? Có lẽ thật hơn thế nào thì lát nữa tụi mình đi tìm hiểu mới biết được, chứ để nói không đúng cho người ta thì mang tội. Chỉ biết là trước mắt thì trưa hôm nay tụi mình sẽ sang nhà để đón bé để bác sĩ điều trị. Đứa nhỏ này tội nghiệp lắm, bởi vì mỗi lần bạn hàng xóm sang cho nó ăn, nó mừng lắm vì có người chơi với nó. Nhưng mà nhà bạn cũng có chó rồi nên không có chăm sóc nó được. Chủ thì cũng muốn là tìm một người mới nuôi em chứ cũng không nuôi em nữa. Tụi mình vẫn hy vọng là em bé này có cơ hội được bước đi trở lại. Mình sẽ ẵm em đi bệnh viện, và nếu bé không đi được thì mình sẽ làm xe lăn và tìm cho em một người chủ mới. Mình nhận ra những bé chó bị bỏ rơi, bị bạo hành hoặc là bị hắt hủi thường có gương mặt và ánh mắt rất khác so với những em cún được yêu thương, được cưng chiều. Mulan bị liệt 4 chân, suy dinh dưỡng nặng từ khi mới sinh. Cuộc đời nó chưa bao giờ có đủ tình yêu thương, cũng chưa một lần được vào nhà. Đợt đó cho mẹ đẻ ra một đàn mười mấy chó con. Người ta cứ để mấy bé chó trong chuồng như vậy đè lên nhau chết hết một đám. Mấy đứa còn lại có đứa thì cho người khác, có đứa thì nhiễm bạc vô rồi mất. Cuối cùng thì chỉ còn lại Mulan bị liệt 4 chân. Người ta nuôi để trong vườn nên mỗi ngày chỉ ra có một lần để cho ăn. Thấy nó tội nghiệp, một bạn sinh viên gần đó làm thêm ở nhà hàng hay mang thức ăn thừa về cho tụi nhỏ. Thiếu thuốc ăn, thiếu thuốc men, Mulan càng ngày càng ốm và suy nhược nặng. Vì đường kẹt xe khá là xa nên bây giờ tối rồi tụi mình mới tới chỗ gần chỗ của em bé để cứu em bé về. Là bạn nào? Ok. Cái đời tốt in the other side. Cháu của ai vậy anh? Cháu của anh á. Cháu của anh hả? Nó bị gì vậy anh? Cái chân nó bị tật ở đây nè. Nhiều quá, con 8-9 con rồi. Nó bị lâu chưa anh? Nó bị có chân bên phía bên kia đó là yếu. Chân bên đây nè đó. Bên đây hả? Bị bẩm sinh từ trong ngoài bụng đẻ ra đó. Bị bẩm sinh hả anh? Bây giờ bao nhiêu tháng rồi anh? 3 tháng rồi đó. 3 tháng rồi ha. Ok. He's the owner of the dog. He say that the dog is handicapped from newborn. Rồi mình chở bé đi qua Bình Thạnh để đi thú y. Ôi trời, đi đâu vậy? Ôi trời ơi, đi chợ quá. Đi chợ quá. Cảm ơn chị. Vô nhà đi con xe không? Từ lúc được cứu đi bệnh viện đến lúc về nhà, mặt Mulan lúc nào cũng đăm chiêu buồn bã. Mulan bị ve chó nhiều và người đầy ghẻ. Cả cơ thể em bé gầy còm nhưng bụng thì rất to do suy dinh dưỡng và nhiễm giun đầy bụng. Chụp X-quang ra mới biết là chân con đã bị gãy rất nhiều đoạn trước đó, tự đau đớn rồi tự liền lại luôn. Không biết do bị thiếu canxi hay bị gãy xương nặng nhiều lần mà 4 chân của Mulan bây giờ biến dạng và cong vẹo. Ngay cả khi được cứu về rồi, được ôm ấp và dịu dàng thì ánh mắt của em bé cũng rất hoang mang, giống như không hiểu tại sao mình lại được yêu thương như vậy á. Sau khi được khám bệnh tổng quát, nằm viện 1 ngày thì Mulan được cho xuất viện để về nhà chích thuốc, phơi nắng và tập vật lý trị liệu. Có lẽ đây là lần đầu tiên con bé được tắm bằng xà bông thơm và sấy khô nên mặt của nó rất ngạc nhiên, không hiểu người ta đang làm gì mình á. Ngược lại, mặt Mulan lúc nào nó cũng đăm chiêu, lo lắng và sợ hãi. Khi mà được cho ăn đồ ngon á, lúc đầu con bé còn sợ không phải của mình nên không dám ăn. Vài hôm sau con bé quen á, nó bắt đầu ăn nhiều hơn, nhưng mỗi lần ăn là ăn rất nhanh và lúc nào cũng giận dữ vì sợ mấy bạn khác cướp mất đồ ăn ngon của mình á. Ngày đầu tiên á, Mulan còn ị dơ ở trong chuồng. Lúc mình tắm thì mình có nói chuyện với em bé. Mình nói là mỗi ngày từ bây giờ mẹ sẽ dẫn con ra công viên chơi, con cũng không phải nằm trong lòng lâu nữa, nên con nhớ là đừng có ị bẩn trong chuồng của mình nha. Là từ lúc đó chuồng của em bé lúc nào cũng sạch sẽ hết trơn.
Hạnh phúc của mình á là không chỉ thấy được sự hồi phục về thể chất của tụi nó mà còn chứng kiến được sự hồi phục về tinh thần của tụi nó nữa. Mấy ngày nay mình thấy Mulan vui vẻ hơn, cười nhiều hơn, con bé cũng bắt đầu tự đứng được trên 4 chân của mình rồi. Dạ. Mặc dù á, là đi đến còn hơi yếu, nhưng mà mình tin là Mulan sẽ có cơ hội bình phục rất tốt. Con bé cũng bắt đầu tự tin hơn, bắt đầu thể hiện tính cách của mình, đặc biệt là khi nó ngủ hay làm cái mặt rất là mắc cười vậy nè. Tụi mình luôn tin yêu thương là liều thuốc có thể chữa lành tất cả. Hãy cùng tụi mình cầu nguyện cho Mulan sớm hồi phục và sớm tìm được một gia đình mới thật tốt nha. On December 6, 2023, the Forever Wheelchair family began the journey to Dong Thap, a distance of more than 150 kilometers from Saigon, a trip filled with quiet goodbyes and lingering emotions. After more than 1 year of walking alongside Forever Wheelchair, Mulan has become a completely different version of herself. No longer fearful, no longer timid like in the early days. She has grown stronger and is now ready to step into a new chapter of life. Born with a congenital paralysis, once confined to a cage and overlooked by the world, from this moment on, Mulan will write the rest of her story, with her own new journey ahead. Thank you to everyone who has taken the time to listen to Mulan's story. This has been a truly meaningful journey, and Forever Wheelchair would like to gently remind everyone how grateful we are to have been able to contribute a small part to her path. Be happy, our girl.